Đây là một trải nghiệm trên cả sự mong đợi. Thật sự là trên cả sự mong đợi. Em thấy mình rất là hoang dã. Tôi làm hư một cái mẻ rượu rồi. Cái nếm này đó là tôi không có nếm, không biết, nhưng mà Có nghĩa là không khuyến khích. Ôi, một cách nào đó em không khuyến khích gì đó đâu. Người ta đã làm 40 mấy 50 năm rồi, người ta không nếm mà. Tôi học nhà trẻ, tức là trong lớp sẽ luôn có những đứa nó sẽ có xu hướng bóc lửng tất cả mọi thứ. Không thể hiểu được. Em chắc em không ăn. thôi được. Em khá chắc. Thì móc hết thì phải ăn hết chứ sao giờ. Sao nãy ông nói rít lấy quá trời lấy. Đó là cái cách mà những đứa nhỏ nó tìm hiểu về thế giới á. Một năm bán 10 mấy triệu tiền con bò. Hồi xưa là nói người Phú Lễ đi đâu là họ đều nể. Dạ. Kính nể là cái chỗ là ta biết lễ nghĩa chứ không gì. Người ta có câu miếng rượu là đầu câu chuyện á mọi Rượu người. là đâu đâu có chuyện. Miếng câu. Bắt đầu vẽ. Về cơ bản cái chuồng bò này là một cái két sắt chứa 300 triệu ở trong. Ơi. Thấy gì không? Thấy gì không? Hôm nay tôi sẽ đi từ Sài Gòn xuống Bến Tre để tìm cho ra chú Bảy, một nghệ nhân nấu rượu rất nổi tiếng ở làng rượu Phú Lễ. Tôi sẽ xin chú nhận tôi làm đệ tử và nhờ chú dạy cho tôi nấu ra những giọt rượu đầu tiên trong cuộc đời. Trong chuyến đi này tôi có mời thêm một người bạn, cũng là một người con của Bến Tre. Đoán xem là ai nha. Tôi cũng không biết tôi đang làm gì ở đây nữa thiệt sự. Vinh cứ nói là ở dưới chân cầu Rạch Miễu sẽ có một cái chỗ rất là đẹp, rất là nghệ, mà phải đến đó để quay mấy cái cảnh trám vô trong cái đoạn vlog của mình. Mà tới đây rồi, chạy vòng vòng nãy giờ chạy tới ngõ cụt cuối đường. Xong chạy ở đây, Vinh nói tiếp là tôi thấy cái đó loáng thoáng ở đâu đó trên mạng. Đây là cái thứ check-in mà Vinh nói nè, là phải đạo diễn hướng dẫn tôi phải lấy mấy cái ba lô ra, giả bộ cầm xong rồi mang vô trong. Anh có thấy kỳ quặc không anh? Kỳ quặc đúng không anh? Wow, dữ nha. Có tên nhiếp ảnh gia ở đây nè. Lúc mà Hoàng Anh nói là giới thiệu thử chỗ ở á, không nghĩ là bự với đẹp dữ vậy. Kính thưa quý vị đại biểu, Duy phải nói thiệt, cái mà Duy ấn tượng nhất là bác bảo vệ ngoài cổng. Xe vừa mới tới, hạ kính xuống một cái là bác chạy ra, bác cười toe toét, cái nụ cười tươi nhất mà Duy từng thấy ở một người bảo vệ. Tất cả mọi người, từ các bạn lễ tân, các anh chị phụ khiêng hành lý, mình có thức uống chào mừng, mình có bức chùm ruột và rất nhiều nụ cười. Ai cũng cười rất là tươi, rất là rực rỡ. Ê, ở phòng standard mà sao như ở khách sạn 5 sao á, không hiểu đâu. Ý là còn hơn khách sạn 5 sao nữa. Chắc nên đi du lịch Bến Tre nhiều. Món khai vị là hủ tiếu khô ha, rồi món chính là chùm ruột. 2 hủ tiếu nước, 2 cái hủ tiếu khô, 6,5 tới 9,5. Ok, cảm ơn em. Không thể nào tưởng tượng được những cái điều mà mình nhận được chỉ cách Sài Gòn có 3 tiếng đồng hồ lái xe. Em có cảm giác là không phải đang ở miền Tây mà đang ở một cái resort nào ở giữa Phan Thiết, Nha Trang hay là Phú Quốc gì đó. Cái cảm giác nó đã lắm. Ở đây là một cái nơi không hề cho mình cảm giác là đang đi về miền quê, mà đang đúng nghĩa là đi du lịch nghỉ dưỡng á.
và mình rất là thích. Mình thích tất cả mọi thứ ở đây cho tới thời điểm này. Tuyệt vời. Room tour. Ơi. Thấy gì không? Chính xác mà nói, chuyến đi này mình đã không kỳ vọng đây là một nơi lưu trú đặc biệt. Lúc đầu thì Hoàng Anh từ tập đoàn Phú Lễ chỉ nói có một những cái phòng nghỉ xây trong khuôn viên của nhà máy, thì mình không có bất kỳ một cái kỳ vọng lớn lao nào về chỗ ở hết, nhưng mà mình thật sự rất là bất ngờ. Tôi thấy đúng không? Không có phải cái đó, ý là nó nè, nó ở cái tầm, cái này là nó ở cái tầm rồi. Có một cái phần tiếng Anh là welcome gift, thì tiếng Việt giống như là quà chào mừng cho khách lưu trú, là điều rất là đặc biệt, chỉ xảy ra ở những cái khách sạn hoặc là resort rất là xịn, kiểu 4 sao, 5 sao, thậm chí 4 sao mình cũng ít thấy nữa, 5 sao mới có. Và thứ hai là độ hoàn thiện của tất cả mọi thứ ở đây rất là cao. Nè, vô đây coi cái này nè. Ví dụ như mà mình biết cái khách sạn mọi người làm có sạch hay không á, là nhìn vô mấy cái ron này nè. Không có mùi thuốc tẩy, không có mùi lạ và không có mùi thuốc tẩy. Cái điểm này là quan trọng nhất. 2 năm rồi, tức là đã xây 2 năm rồi mà nó vẫn ở trạng thái này. Mọi thứ trong phòng được làm rất là chỉnh chu, được làm rất là tỉ mỉ. Tại vì tôi ở phòng standard thôi, cho nên là cái view của tôi là ở view cỏ cây hoa lá như vậy. Nếu mà nhìn kỹ là không có vết ố, vết dơ hay vết đen ở trên ra giường. Điểm này rất là quan trọng, bởi vì nó chứng minh một cái điều là đội ngũ đang vận hành ở đây là những người thật sự quan tâm tới toàn bộ cảm giác của những người khách đến đây để lưu trú. Và một cái điểm cộng cực kỳ lớn là cái chén bột cà phê ở trong cái tủ lạnh. Mặc dù tủ lạnh không có gì cả, nhưng mà lại có một chén cà phê rất là nhỏ. Nó là một cái điểm nhỏ xíu nhưng mà nó thể hiện được cái tâm của những người làm ở đây. Cái này là từ hồi nãy lúc mà nhìn cái dàn tủ này là đã rất là ấn tượng rồi. Nó phải dựa vô đây. Đấy là nhìn nè. Mà cái này là rượu mật hoa dừa syrup mía xanh, sản xuất và đóng chai duy nhất tại công ty rượu Phú Lễ. Nhìn cái chai nè, nhìn nó sexy ha, nó sáng tạo. Cái điểm quan trọng là Duy có cái chai này nè, Duy có cái chai nếp này. Tức là cái cơ duyên của ngày hôm nay là Duy được Tội tặng cho chai rượu. Và chai rượu đó được làm ở nhà máy Phú Lễ. Thì trước giờ Duy không có biết Phú Lễ, Duy có chắc là nghe loáng thoáng đâu đó, kiểu rượu Bầu Đá, rượu Phú Lễ gì đó thôi, nhưng mà rượu đế Gò Công hết. Nhưng mà khi mà Duy được tặng cái chai này, đây, nhìn bao bì đi, nhìn chai rượu nè, đấy, nó khác hẳn, cái cảm giác nó khác hẳn. Thư mới phát hiện là ngoài cái chai nếp dừa này, nó có một cái chai là chai nếp thơm. Và chai nếp thơm thì trong cái bảng thành phần nó chỉ khác nhau ở cái chỗ là hoa rum. Cái loại này là một dạng rượu cao cấp của mình, vì nó chỉ làm lên men hoàn toàn từ mật hoa dừa chứ không có thành phần khác. Mật hoa dừa nghe đã có cảm giác là nó cô đặc mà nó thơm và nó làm cái gì đó thành phần đặc biệt, đúng không? Chắc Có em, anh nói nãy giờ để anh được cái câu đó của em á. Cỡ gì? Wow. Không được để ba mẹ em coi clip này. Dùm vô cái mặt. Nice. Anh biết cái meme đó không? Nice. Em nghĩ là em sẽ mua cái chai này. Thư nghĩ là Thư sẽ mua, chưa uống gì hết, làm bị cảm xúc bị lẫn lộn. Mua không? Ok, mình mua 2 chai nha. Mua cho Duyên chai, Vinh chai. Ok. Ê, ngon thiệt á, ý là sao chưa bao giờ biết có cái thứ này trên đời hết á. Em nghĩ cái này sẽ là cái thứ em để trên đầu Uống giường. mỗi ngày. Chị để trên đầu giường. Uống mỗi ngày mỗi đêm. Mình rất là dễ chịu cái cảm giác mình không có cần phải bị ép mua hàng. Cái này là sản phẩm nó ngon thiệt, uống cái mua luôn, không ai ép hết, không ai ép buộc, không có bị bắt upsell, không có phải cố gắng để nài nỉ chèo kéo. Em mới làm gì đó em? Em chưa thấy cái này. Bình 5 lít hả? Canh 5 lít hả? 4 lít 8, 26 độ. Rượu chuối hột. Thiệt sự em một cái can rượu vậy hả? Em tính ôm nó về hả? Em
Vui. Cái này xứng đáng được nhiều người biết hơn, cả trong nước lẫn quốc tế. Duy nghĩ là như vậy. Lần đầu tiên thấy luôn. Đây là cái cuốn menu món ăn ở đây. Thì đây là những cái món mà ở đây phục vụ ha. Vina Eco Life Combo. Tới cái khúc này là đặc sản Ba Tri, đặt trước 2 giờ. 2 giờ ở đây không phải là 2 giờ chiều mà đặt trước 2 tiếng á. Phí ship 20.000 đồng quán. Tức là mấy cái món này sẽ có những cái quán ngon đặc biệt có tên ở đây luôn nè. Mọi người sẽ đặt món giùm rồi ăn thôi. Lần đầu tiên thấy đúng không? Lần đầu tiên thấy đúng không? Ê, cái vụ này hay nè. Tức là thay vì mình đặt món ăn về thì chỉ ăn trong hộp nhựa, hộp của quán thôi. Còn này là mình được bày ra lại, có hâm nóng lên luôn không em? Có hâm nóng lên luôn nha. Nó chỉ đơn giản là trải nghiệm thôi. Cái việc mà bạn đã Pro đi nghỉ dưỡng rồi thì Pro muốn ngồi một chỗ, xong rồi Pro có một dĩa cơm tấm fine dining để trước mặt của Pro. Đó, ý là sao, là cái chuyện bày ra dĩa này nọ là có tính thêm phí không? Ví dụ như 30.000, 20% là 6.000. Bây giờ ăn một cái dĩa trái cây trả thêm 6.000. Một dĩa trái cây được bày biện fine dining ha em? Đúng rồi. Có cái nĩa bạc đúng không em? Dạ có. Nĩa bạc thì inox. Dạ nghĩ nó. Nhưng mà màu bạc. Dạ. 6.000. Cộng thêm 6.000 là có cái nĩa, cái dĩa và không phải rửa. Vấn đề quan trọng là không phải Chính rửa. xác. Không phải ăn trong bịch ni lông và hộp xốp. Ok. Đó là sự trải nghiệm. Ba Tri đi đâu? Có QR code scan lên. Bên em làm luôn đúng không? Để scan thử coi là cái gì nha, là cái web hay là cái app. Ba Tri đi đâu khá là sáng tạo, tức là Google Maps thôi đã có ghim sẵn những cái chỗ mà ăn chơi nhảy múa ở Bến Tre. Chỉ cần như vậy thôi. Nhưng mà cái này là một cái điểm cộng rất lớn, tại vì nó trực quan và nó có sẵn bản đồ, tức là không có cần, ví dụ như cơm tấm Út Nga là không có đánh giá nè, nhưng mà đã có dân địa phương, người địa phương trải nghiệm rồi thì cái độ uy tín nó tuyệt đối rồi, gần như tuyệt đối. Đi ăn quán Tám Thành từ 1992, quán này nhỏ hơn tôi có 1 tuổi. Cá lóc nướng Sân Vườn, một cái quán có thực đơn rất đơn giản, có 4 món thôi: cá lóc nướng, lẩu gà, chanh ớt, chả giò, cánh gà chiên, hết. Tôi nghĩ cái quán này sẽ không có đắt, không có giá gì hết, nhưng mà tôi nghĩ là không có đắt. Cái này là đặc sản miền Tây, password wifi, một đống số 8 mà phải đếm nha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 số 8. Cái này là chứng thực độ uy tín của quán. Có chú Chí Tài, có các cô chú nghệ sĩ nổi tiếng đã từng ghé qua. Hình như cái này là chị Ngọc Trinh hay sao đúng không? Chị Ngọc Trinh hả? Lần cuối cùng ngồi ăn ở một cái quán sân vườn mà còn bộ bàn ghế đá này lâu lắm rồi á. Đừng có dắt tôi nha, cơm nước đá là cái gì? Có giống kiểu mì lạnh Hàn Quốc không? Kiểu. À thì là cơm chan trà của Nhật đúng không? Nhưng mà thay vì tụi Nhật thì nó ăn nóng thì mình ăn lạnh. À giống như ở trên Tây Nguyên là nó có cái cháo chua, tức là người ta bỏ cháo, lấy cháo bỏ vô trong cái cháo bầu cho nó lên men nhẹ thôi 1-2 ngày. Người Tây Nguyên á, người ta đi làm đồng rất là nắng, uống cái đó vô nó vừa mát mà nó vừa đỡ được cái cơn đói, và điểm quan trọng nhất là nó giúp cho mình đỡ bị say nắng. Lần đầu tiên mà Duy được anh Ca Vang dẫn lủi ở trong cái lều ở đâu giữa rừng á, xong rồi cái móc của cái ông dân tộc cái bầu cháo chua là thấy ghê, đâu dám ăn đâu, nhưng mà cuối cùng nếm thử thì thấy rất là, nó kiểu như uống Yakult vậy á, giống như uống Yakult nhưng mà phong vị Việt Nam. Hàng tới, vô chị, cho em chiêm ngưỡng nó đi chị. Nhìn cái lớp da nè, nhìn dưới ánh đèn nè, nhìn cái lớp mỡ hành nè, tôi ăn mỡ hành với cơm với bún thôi cũng được, thiệt. Rồi thử nha. Ngon. Chưa nuốt vô họng luôn á. Chưa kịp nuốt vô họng. Ngon. Da rất là giòn, thơm, không có mùi tanh, không có gì hết, làm ra cá rất là kỹ. Thịt cá tấm lưng không? Ngọt. Rồi không biết này cá lóc đồng hay là cá lóc nuôi rồi. Tinh hoa ẩm thực miền Tây, cá lóc nướng với lại rau sống, có khế với lại chuối chét, dưa leo. Tôi không có ăn được mắm nêm cho nên tôi ăn nước mắm pha, nhưng mà chỉ cần bỏ thêm miếng mỡ hành này vô trong nước mắm, xem thêm miếng ớt vô thử nha. Bị mất cái gọi là đồ cứng mắm nêm. Cắt đi. Ngon quá, cắt đi cho tôi ăn, tôi không quay nữa, tôi ăn. Để yên cho tôi ăn. Cô tặng con hả? Dạ, mít
cái cây mít ngay đây đúng không? Cây mít này quá đã, trời ơi. Vedette. Kiểm tra nội thất. Đầy đủ. Trời ơi, nó ở cái cấp độ resort. Tôi đoán là món này với lại món cá hồi trước là mọi thứ 150, hai món 300. Thêm 4 ly trà đá, mỗi ly 5.000, coi như 320. Dĩ mít miễn phí. Em đoán là khoảng từ 4 tới 500, 600. Con gà nè, con gà vớt ra được. Chậm cũng còn. Khoan, giây phút của sự thật. Cá 201, lẩu gà 250, còn trà đá. Trà đá không tính. Mít tặng, khăn không xài trừ 10.000 hả cô? Tổng cộng 460. Tuyệt vời. Ngày mai mới thật sự bắt đầu, nhưng mà ngày hôm nay là một ngày quá tuyệt vời. Gần như là một cái kết hoàn hảo cho một ngày rất là mệt mỏi đi từ Sài Gòn xuống Bến Tre. Thí dụ như là Khứa Vinh nhất định đòi chụp cái bãi cỏ ở ngay chỗ cầu Rạch Miễu á, xong rồi cái đi vòng rất là mệt. Nhưng cuối cùng đây là một cái món quà tuyệt vời mà Bến Tre dành tặng cho Duy và đoàn của mình ngày hôm nay. Ngỗng. Ôi. Sáng nay tôi sẽ đi kiếm chú Bảy để năn nỉ chú Bảy dạy tôi cách nấu rượu truyền thống của làng nghề Phú Lễ.